Mến chào quý vị và các bạn. Hiện nay tại nước ta, giống chó Poodle được rất nhiều người lựa chọn để làm thú cưng bởi vẻ ngoài nhỏ nhắn cute của mình, rất phù hợp với đa phần sở thích của nhiều người. Vậy khi lựa chọn chú chó Poodle này, bạn nên lựa chọn thức ăn nào sao cho phù hợp và nên lựa chọn khẩu phần ăn cho chó Poodle theo tiêu chuẩn như thế nào là phù hợp để giúp các bạn có thể chăm sóc tốt hơn cho các cún Poodle của mình. Video này, Tiki Pet Store xin chia sẻ đến bạn những cách để lựa chọn thức ăn sao cho phù hợp với giống chó Poodle. Cùng theo dõi video để có thêm những thông tin hữu ích về cách chăm sóc giống chó Poodle này nhé. Nếu bạn xem video thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh để được nhận thông báo khi có video mới nhất nhé. Ở đây tôi sẽ nêu ra 2 tiêu chí để lựa chọn thức ăn hạt cho chó Poodle. 1. Các thành phần tốt cần có trong thức ăn. 2. Chế độ ăn và các chất dinh dưỡng cần thiết. Ta đi vào phần 1. Các thành phần tốt cần có trong thức ăn của chó Poodle. Thịt gà tây và các thành phần gia cầm khác. Đây là nguồn cung cấp protein tuyệt vời mà chú chó sụ của bạn cần. Tuy nhiên đối với chó con, bạn không nên sử dụng các sản phẩm từ phụ phẩm gia cầm cho chó Poodle con. Nên căn cứ vào các thành phần protein từ thịt nạc để có lựa chọn tốt nhất dành cho Poodle của bạn. Nguyên liệu cá, cá trích và các loại protein cá khác. Đây cũng là nguồn nguyên liệu cung cấp protein tốt cho chó Poodle của bạn. Tuy nhiên so với thành phần thịt gà, thành phần protein từ cá không phải là tốt nhất. Ngũ cốc. Tuy các sản phẩm thức cho chó không chỉ riêng cho Poodle cần có thành phần ngũ cốc trong công thức giúp tiêu hóa tốt hơn, nhưng thành phần này không nên chiếm phần lớn công thức chế biến cũng như khẩu phần ăn của chó. Thậm chí một số loại ngũ cốc có thể gây dị ứng cho chó. Bạn có thể loại khẩu phần ăn của chó và lựa những nguyên hỗ trợ tiêu hóa tốt hơn cũng như an toàn hơn. Khoai tây, trái cây và rau. Đây là những thành phần bổ sung rất tốt cho khẩu phần ăn của chú chó Poodle nhà bạn, thay thế cho thành phần ngũ cốc rất tốt. Tuy nhiên, đây không phải là thành phần chính trong công thức chế biến của thức ăn cho chó Poodle và thường chỉ chiếm ít hơn 10% thành phần trong thức ăn. 2. Chế độ ăn và các chất dinh dưỡng cần cho chó Poodle. Thành phần chất đạm. Thành phần chất đạm nên được chú ý đặt lên hàng đầu trong công thức khẩu phần ăn cho chó Poodle, cho dù nguồn protein đó có từ thành phần thịt gà hay từ cá hồi. Các thành phần cung cấp chất đạm đó phải được liệt kê đầu danh sách. Đây cũng là tiêu chí đánh giá tốt của một sản phẩm thức ăn tốt dành cho chó Poodle cũng như những giống chó khác. Thông thường, các nhà sản xuất sẽ cung cấp cho bạn các số liệu để phần trăm để cho biết lượng chất đạm thức ăn đó cung cấp. Với phần trăm thấp nhất bạn nên xem xét đó là 18% thường dành cho chó trưởng thành và nếu cao hơn sẽ tốt hơn. Mặt khác, các sản phẩm thức ăn dành cho chó con sẽ có yêu cầu cao hơn. Thấp nhất có thể xem xét là 28% cho chó ít vận động và 35% tốt nhất chó thường xuyên vận động nhiều. Chất béo. Chất béo là một phần cần thiết trong khẩu phần ăn của chó. Thành phần cung cấp năng lượng rất tốt cho Poodle nhà bạn, cung cấp các axit béo cần thiết mà chú chó nhà bạn cần. Ngoài ra, chất béo giúp tăng thêm hương vị cho thức ăn của chó. Thông thường chó trưởng thành cần ít nhất 5% chất béo trong chế độ ăn hàng ngày của chúng. Trong khi đó ở chó con đang trong quá trình phát triển cần ít nhất 8% trong khẩu phần ăn hàng ngày. Cung cấp carbohydrate trong chế độ ăn của chúng. Một số người quan điểm rằng thành phần cung cấp carbohydrate thường đóng vai trò như chất độn trong các sản phẩm thức ăn của chó. Tuy nhiên điều này không hẳn là đúng. Nếu được lựa chọn cung cấp đúng cách, thành phần này có thể cung cấp GBO và chất xơ rất tốt cho hệ tiêu hóa cún cưng của bạn. Cung cấp chất xơ rất quan trọng đối với quá trình tiêu hóa của Poodle. Chất xơ rất quan trọng cho hệ tiêu hóa của chó. Tuy nhiên bạn chỉ nên cung cấp liều lượng phù hợp và từ các thành phần tốt, sẽ giúp cho hệ tiêu hóa của Poodle nhà bạn hoạt động trơn tru hơn. Cần cung cấp vitamin, khoáng chất với tỷ lệ phù hợp rất quan trọng đối với chế độ ăn của chó. Hầu hết các thành phần này thường được các hãng sản xuất thức ăn cho thú cưng bổ sung thêm sau khi đã chế biến, nhằm bù lại lượng các chất đã bị mất trong quá trình chế biến nấu chính. Nước rất cần thiết trong phần ăn của chó Poodle nhà bạn. Nước là thành phần không thể thiếu trong các bữa ăn của chó. Vì vậy hãy đảm bảo chú chó nhà bạn được tiếp cận nguồn nước sạch bất cứ khi nào chúng cần. Hạt cho chó Poodle nên sử dụng khẩu phần ăn bao nhiêu mỗi ngày là phù hợp. Lượng thức ăn hạt cần thiết dành cho Poodle sẽ được căn cứ vào các yếu tố khác nhau. Trong đó phần lớn sẽ phụ thuộc vào kích thước và trọng lượng của chó Poodle. Hiện nay, giống chó Poodle sẽ được chia ra làm 3 giống khác có kích thước khác nhau, đó là Standard Poodle. Đây là giống chó Poodle có kích thước lớn nhất, thường sẽ có cân nặng từ 45 đến 70 pound, từ 18 đến 31 kg. Miniature Poodle hoặc Mini Poodle. Giống Poodle này thường cho chiều cao đạt từ 10 đến 15 inch, từ 25 cm đến 38 cm sẽ được xếp vào giống Poodle này và thường sẽ có trọng lượng từ 15 đến 17 pound, từ 6 kg đến 8 kg. Cuối cùng là giống Toy Poodle sẽ có chiều cao dưới 10 inch, dưới 25 cm sẽ được xếp vào loại này và nặng từ 6 đến 9 pound, 2 kg đến 4 kg. Ngoài ra còn một số yếu tố cần xem xét khi bạn cung cấp khẩu phần ăn cho giống chó Poodle là lối sống của chú Poodle nhà bạn. Đối với những chú chó năng động, hoạt động nhiều sẽ cần nhiều thức ăn hơn so với những chú cún nằm dài cả ngày. Những chú chó lớn tuổi sẽ cần ít thức ăn hơn so với giai đoạn khi chúng còn nhỏ. Và tốt nhất bạn nên theo dõi tình trạng chú chó của bạn hàng ngày để có thể điều chỉnh một cách hợp lý nhất. Lượng calo cần thiết. Bạn nên cung cấp cho chú chó Poodle của mình theo từng giống Poodle và độ tuổi bạn có thể tham khảo. Poodle dưới 3 tháng tuổi. Giai đoạn Poodle đã cai sữa mẹ, bạn nên nhận nuôi tốt nhất. Lúc này bạn nên chia khẩu phần ăn cho chó ra làm 4 bữa mỗi ngày. Toy Poodle. Ở giai đoạn này cân nặng trung bình của Toy Poodle là 2,5 pound, khoảng 1,5 kg. Chúng sẽ cần khoảng 130 calo mỗi ngày.
Miniature Poodle. Ở giai đoạn này, Poodle có trọng lượng khoảng 5 pound, khoảng 2,5 kg. Chúng sẽ cần khoảng 275 calo mỗi ngày để duy trì sức khỏe. Standard Poodle. Giai đoạn này, Poodle sẽ có cân nặng khoảng 20 pound, khoảng 9 kg. Chúng sẽ cần khoảng 1.100 calo mỗi ngày để phát triển tốt nhất. Giai đoạn Poodle 6 tháng tuổi. Giai đoạn này, tốc độ phát triển của Poodle sẽ chậm lại một chút. Poodle vẫn cần nguồn dinh dưỡng để phát triển nhưng không nhanh như giai đoạn đầu. Bạn có thể cho chó nhà bạn ăn 3 bữa mỗi ngày. Toy Poodle. Ở giai đoạn này, Poodle nhà bạn thường sẽ tăng gấp đôi trọng lượng, thường là 5 pound, khoảng 2,5 kg, do đó chúng cần khoảng 250 calo mỗi ngày để phát triển. Miniature Poodle. Khi được 6 tháng tuổi, Poodle Miniature sẽ đạt trọng lượng khoảng 9 pound, 4 kg. Lúc này bạn cần cung cấp 500 calo một ngày. Standard Poodle. Ở giai đoạn này, Poodle có trọng lượng khoảng 35 đến 39 pound, từ 15 đến 17 kg. Standard Poodle sẽ hoạt động tốt với chỉ hơn 2.000 calo thức ăn mỗi ngày. Giai đoạn Poodle trên 1 năm tuổi. Ở giai đoạn này, hầu như Poodle đã phát triển hoàn chỉnh và sẽ có sự phát triển thêm một chút nhưng sẽ không quá rõ rệt ở những giai đoạn trước. Điều quan trọng ở giai đoạn này là bạn cần theo dõi cân nặng của Poodle để tránh tăng quá mức. Lúc này bạn giảm dần, chỉ cần cho chó Poodle của bạn ăn khoảng 2 bữa mỗi ngày. Toy Poodle. Lúc này, Poodle giống Toy Poodle có thể đạt trọng lượng khoảng 6 pound, khoảng 3 kg và cần khoảng 325 calo thức ăn mỗi ngày. Miniature Poodle. Lúc này, Poodle sẽ có trọng lượng khoảng 13 pound, khoảng 6 kg và nên cung cấp dưới 700 calo mỗi ngày. Standard Poodle. Lúc này, chú chó Poodle của bạn sẽ rất to, thường có cân nặng khoảng 50 pound, khoảng 23 kg và bạn chỉ nên cung cấp từ 2.700 đến 2.800 calo mỗi ngày. Bạn có thể căn cứ vào lượng calo mà thức ăn cung cấp để có lựa chọn khẩu phần ăn sao cho hợp lý và tốt nhất cho chú Poodle nhà bạn. Trên đây là các thông tin về những tiêu chí lựa chọn thức ăn phù hợp với chú cún Poodle của bạn. Hy vọng video này sẽ cung cấp thêm nhiều thông tin hữu ích cho bạn, cũng như có thể giúp bạn lựa chọn sản phẩm tốt nhất dành cho chú chó của mình. Nếu có thắc mắc thêm về sản phẩm, bạn có thể liên hệ với cửa hàng Tiki Pet Store để được tư vấn tốt hơn. Nếu xem đến đây rồi thì ngại ngùng gì mà không để lại một like và đăng ký kênh đi chứ. Hẹn các bạn ở những video tiếp theo với nội dung hay hơn và hấp dẫn hơn nhé.